Sống lại ngay ngày trước khi tận thế thây ma bùng nổ. Người ta thì điên cuồng tích trữ đồ ăn, còn tôi lại cuống cuồng gom máu. Vì khi tận thế đến, tôi sẽ biến thành một con thây ma. Giật mình tỉnh dậy từ cơn ác mộng, nhận ra mình được sống lại thật rồi. Theo trí nhớ thì, đêm nay, sau 12 giờ tôi sẽ hóa thành thây ma luôn. Đã vậy còn là thây ma tỉnh táo, có đầu óc nữa chứ. Kiếp trước, nhiều lúc đói meo mốc, nhưng chẳng dám gặm người ta, chỉ dám săn mấy con thú nhỏ thôi. Đúng là thây ma lạc loài của giới thây ma. Nhưng lần này vẫn quyết định làm thây ma lạc loài tiếp. Nhưng phải làm thây ma cho ra hồn, đàng hoàng chút. May quá, ba mẹ mất sớm để lại cho tôi một siêu thị bự chảng. Ngay lập tức, tôi đuổi hết nhân viên về nhà, khóa luôn cửa siêu thị lại, rồi dùng hết tiền tiết kiệm cả đời, đi chợ đen mua một đống huyết tương với súng đạn. Cuối cùng còn tiêu một khoản to, thuê đội thợ tới gia cố cửa sổ siêu thị. Vì trong tận thế này, chỗ này là miếng mồi ngon lành mà, chắc chắn sẽ lôi kéo bao người tới. Đề phòng chút là phải. Trong lúc thợ xây làm việc, tôi chạy ra chợ gia cầm một chuyến, gom về một đống gà vịt nhỏ. Siêu thị rộng mênh mông, trừ một góc nuôi gia cầm cũng được, coi như đồ ăn dự trữ của mình vậy. Đợi mọi thứ xong xuôi hết, trời cũng tối mịt, tôi vội bảo thợ sửa phòng quản lý tầng 3 thành phòng ngủ luôn. Lúc này mới thấy yên tâm chút đỉnh. Tiễn thợ về xong đã 10 giờ tối, lại bắt đầu bận rộn tải về cả đống nhạc với phim truyền hình. Để khỏi buồn chán trong tận thế, kẻo rảnh quá lại phát rồ. Thời gian cứ tí tách trôi qua, chẳng mấy chốc đã gần 12 giờ. Cuối cùng, một trận chóng mặt dữ dội ập tới, rồi tôi ngất luôn. Tỉnh lại thì đã biến thành thây ma thành công. Đợi cử động được tự do, vội vàng lên mạng xem tình hình. Ban đầu thì chỉ có vài bài viết về thây ma thôi, nhưng dần dần nhiều lên hẳn. Người chạy trốn ngoài đường cũng đông dần. Từng đám thây ma từ phía sau đuổi theo rầm rập. Mấy người đuối sức bị thây ma quật ngã, rồi cả đám thây ma khác nhào tới, nhấn chìm luôn người dưới đất. Nhìn cảnh này, bản năng thây ma bắt đầu xúi giục tôi đi ăn thịt. Lúc ấy mới nhớ ra, chỗ mình ở là khu đô thị mới, dân cư thưa thớt. Không dám tin nổi, trung tâm thành phố giờ thành địa ngục trần gian thế nào. Bỗng thấy hơi buồn chút, nhưng cũng mừng thầm, may mà mình an tâm ở siêu thị ăn chơi được rồi. Mấy ngày đầu tiên trôi qua đúng là thoải mái, ngày nào cũng dạo quanh siêu thị một vòng, rồi qua cho mấy bé gà bé vịt ăn, xong ngồi nhâm nhi bim bim, Bắc Giang. Vừa xem phim vui vẻ, nhưng bim bim trong miệng nhạt như nhai rơm, nuốt chẳng nổi luôn. Nước ngọt thì nuốt được thật, nhưng chẳng có tí vị gì cả. Thở dài một cái, uổng công siêu thị đầy đồ ngon mà chẳng ăn được, đành để đó móc meo thôi. Đúng lúc đó, dưới lầu vang lên tiếng động. Vội chạy ra cửa sổ nhìn xuống xem sao, thấy hơn chục gã đàn ông vây quanh cửa siêu thị. Chắc là tới kiếm đồ ăn đây mà. Nghe mấy người đó bàn tán, anh Trương, đây là siêu thị hả? Chắc là đây rồi. Nghe người ta bảo đây là siêu thị to lắm, nhưng sao chẳng thấy bảng hiệu gì hết. Nhìn thế này không giống siêu thị thật. Hóa ra tôi đã lường trước chuyện này, nên tháo hết bảng hiệu siêu thị từ trước. Nhưng đám người này vẫn không từ bỏ. Tới rồi mà, phải vào xem sao chứ. Tòa nhà to thế này, dù không phải siêu thị, chắc cũng có kha khá đồ dùng, nhưng cửa khóa chặt thế này, lén lút thế nào cũng không vào được. Thôi đừng làm nhảm nữa, coi chừng lôi thây ma tới bây giờ. Nhanh nghĩ cách mở cửa đi. Nghe vậy tôi chẳng lo lắm, dù sao siêu thị đã được gia cố chắc như thành lũy, đâu phải ai muốn vào cũng được. Thế là ngồi cạnh cửa sổ, hào hứng xem đám kia phá cửa siêu thị, nhìn tụi nó hì hục tìm cách vào. Nhưng chẳng mấy chốc đã hết bình tĩnh vì thấy phá cửa không nổi. Tụi nó chuyển sang nhòm cửa sổ tầng 3. Lao Tứ, anh chẳng phải cao thủ leo núi sao? Chút độ cao này mà làm khó anh được à? Nhưng tôi không có đủ đồ nghề mà. Lắm nơi làm gì, nhanh tìm cách leo lên đi, không thì sớm muộn cũng đói chết hết. Thôi được, tôi thử xem. Đến đây thì tôi hơi hoảng thật rồi. Dù đã lắp kính chống đạn, nhưng cũng không thể để tụi nó leo lên được. Đúng lúc đó, gã tên Lão Tứ bắt đầu trèo lên tòa nhà. Tôi vội chạy lấy 2 chai bia, nhanh nhẹn leo lên sân thượng, rồi nhắm thẳng xe dưới lầu, ném 2 chai bia xuống dưới. Chai bia đập trúng xe chuẩn không lệch, xe lập tức kêu còi inh ỏi. Chẳng mấy chốc nữa, đám anh em thây ma của tôi sẽ ùa tới thôi. Mà Lão Tứ đã leo tới tầng 2 rồi, đang luống cuống trèo ngược xuống dưới. Đám còn lại thì rối hết cả lên. Anh Chính, chạy thôi anh, thây ma sắp tới rồi. Nhưng Lão Tứ thì sao? Thấy cả đám định bỏ chạy,
Lão Tứ sợ quá khóc luôn. Anh Trương, chờ tôi với. Tôi nhảy xuống ngay đây. Đừng bỏ tôi mà. Nhưng có người ngăn lại. Lão Tứ, đừng xuống. Cứ ở yên trên đó. Hoặc leo lên tiếp đi. Thầy ma không biết leo nhà. Trên đó an toàn lắm. Lão Tứ hiểu ra tụi nó định bỏ rơi mình. Hoảng loạn tột độ. Cầu xin mấy người, tôi sợ lắm. Nhưng cả đám giờ lâu thân còn không xong. Ai mà dành mạo hiểm cứu anh ta chứ? Rồi tôi cũng nhìn thấy, đám thây ma đã lao tới chỗ này rồi. Mấy gã kia bắt đầu chạy trốn. Bản năng sinh tồn bùng nổ ghê gớm. Chạy còn nhanh hơn cả thây ma nữa. Nhưng thây ma từ từ phía kéo tới. Nên chẳng mấy chốc một gã bị thây ma quật ngã. Quay lại nhìn lão Tứ treo lơ lửng tầng 2. Dưới chân anh ta cũng đầy thây ma. Đang cố kéo anh ta xuống. Nhìn đám thây ma há cái miệng đầy máu. Thấy mà không đành lòng nhìn luôn. May mà mình là thây ma tỉnh táo. Chứ không như đám xác sống dưới kia. Còn lão Tứ thì sợ tới tè ra quần. Nước còn nhỏ xuống mặt thây ma dưới lầu. Đã vậy vì sợ quá mà tay chân mềm nhũn, chẳng còn sức leo lên nữa. Thế là đám thây ma với lão Tứ giằng co nhau. Một lúc lâu sau, lão Tứ hình như lấy lại chút sức, giáng leo tiếp lên trên. Đám thây ma dưới lầu thấy vậy hết kiên nhẫn, bắt đầu điên cuồng hẳn lên. Rồi tôi chứng kiến cảnh sốc óc luôn. Đám thây ma đó xếp chồng nhau thành thang người, càng lúc càng cao nữa. Lão Tứ lại sợ vỡ một lần nữa, giáng sức leo tiếp lên trên. Nhưng tay chân chẳng chịu nghe lời. Xin nữa thì rơi luôn xuống, mà thây ma thì càng lúc càng gần anh ta. Lão Tứ tuyệt vọng gào lên, cứu tôi với. Cứu tôi không muốn chết đâu. Rồi một con thây ma túm được lão Tứ, kéo phịch anh ta xuống dưới. Cảnh tiếp theo không dám nhìn nữa. Máu me quá trời. Đợi ngoài cửa sổ yên tĩnh hẳn, lại ghé mắt ra cửa sổ xem. Lão Tứ đã bị thây ma gặm sạch bách. Đám thây ma cũng rút đi hết. Điều làm tôi hơi buồn cười là cửa siêu thị với tường ngoài bị vấy máu loang lổ. Nhìn mà muốn buồn nôn luôn, nhưng nghĩ lại thì chuyện này cũng chẳng tệ đâu. Chỗ này càng trông sập sệ thì càng ít ai thèm để ý tới. Đã vậy, qua vụ này, tôi tính tìm cách cho đám thây ma ở lý quanh siêu thị luôn, để làm lực lượng bảo vệ luôn. Dùng tiếng ồn để dụ thì không ổn lắm. Đằng nào cái xe đó cũng hỏng rồi. Nên tôi tính dùng máu để lôi kéo, trèo lên mái treo vài túi máu. Sau một trận loay hoay, đám thây ma bị mùi máu thơm nừng kéo tới ngay. Nhìn đám đồng loại đông nghịt, tự nhiên thấy vui vui sao ấy. Thế là gào to một tiếng. Không ngờ đám thây ma dưới lầu cũng gào theo. Nghe mà nổi hết cả da gà. Đợi đến con cuối cùng gào xong thì cả đám thây ma ngẩng lên nhìn tôi luôn. Nhìn đôi mắt lờ đờ, rách nát của tụi nó, giật mình một cái to, vội vàng chạy về phòng ngủ trốn. Dù chính mình cũng là thây ma, nhưng bị cả đám thây ma nhìn chằm chằm thế này, bình tĩnh kiểu gì nổi chứ. Nhưng cũng thắc mắc ghê, sao tiếng gào của mình lại khiến đám thây ma chú ý vậy nhỉ? Trước khi hiểu rõ chuyện này, thôi cứ im thìn thít, không gào bậy nữa. Ngồi yên được một lúc, lại mở điện thoại xem tin tức. Giờ cả thành phố đã rối tung rối mù rồi. Vài người sống sót quay video đăng lên mạng. Hình ảnh máu me, ghê rợn kinh khủng. Thấy mà mừng thầm trong bụng. Làm thây ma hóa ra cũng chẳng tệ đâu ha. Ít ra khỏi ngày nào cũng nơm nớp lo sống sót. Nhưng ở một mình lâu lâu, cũng thấy hơi cô đơn tí. Thế là bắt đầu nghĩ cách giết thời gian. Như hôm nay chẳng hạn, tự nhiên nổi hứng, xuống khu quần áo chọn vài bộ VC mặc thử. Rồi lại chọn thêm cái đồng hồ cơ xịn xịn. Thậm chí đeo cả kính râm vào. Sau một hồi chỉnh trang, đứng trước gương mà giật mình luôn. Tôi vốn dĩ cào ráo sẵn, đôi bảnh bao cộng thêm làn da trắng bệch của thây ma, nhìn y chang ma cả rồng trong phim. Không nhịn được tự cảm giảm. Giờ ăn diện đẹp đẽ thế này để làm gì chứ? Người sống còn lại được mấy ai đâu. Để đi tán thây ma chắc. Nói xong thở dài thườn thượt, cởi hết đồ ra, đổi lại bộ áo ba lỗ, dép lê với quần đùi quen thuộc. Rồi lại lôi ra cái bồn tắm to đùng, đổ đầy sữa tươi vào trong, trút hết quần áo, nằm hùm xuống đó, thoải mái đến mê người luôn. Còn cầm thêm ly chân cao, nhấm nháp chất lòng đỏ đỏ một cách sang chảnh. Nhưng cái chất đỏ này không phải rượu vang đâu nha, mà là máu tôi tích trữ đấy. Ngày tháng này còn sướng hơn lúc làm người nữa. Có khi vì sướng quá mức mà tôi lơ là cảnh giác xung quanh luôn. Nên khi cô kia cầm rìu đứng trước bồn tắm, tôi mới phát hiện ra, run bần bật luôn. Vì cái bà này tôi từng gặp rồi. Kiếp trước làm thây ma, chính là đã hạ tôi, là người đã cho tôi lên đường.